Nhiều thông tin về chiến dịch mùa xuân của Ukraine vẫn tiếp tục lan truyền. Liệu các xe tăng cũ kỹ từ thời Liên Xô của Nga sẽ hiệu quả để đối phó với cuộc phản công Ukraine? Theo quan chức thân Nga, Ukraine đang tấn công thành phố do Moscow kiểm soát ở vùng Zaporizhia. Nga tuyên bố đập tan căn cứ của lính đánh thuê nước ngoài ở Kharkov. Nga tấn công quy mô lớn vào Ukraine khiến ít nhất 5 người bị thương ở Kiev. Ở diễn biến khác, Ngoại trưởng Tần Cương tuyên bố Washington khiến quan hệ Mỹ-Trung rơi vào băng giá. Mỹ diễn tập cất hạ cánh tiêm kích trên tàu sân bay gần đảo Iwo Jima, Nhật Bản. Thủ tướng Nhật cam kết thắt chặt quan hệ song phương với Hàn Quốc. Một số tin tức không kém phần quan trọng, ông Biden tiếp tục kêu gọi Quốc hội Mỹ thông qua luật kiểm soát súng đạn sau thảm kịch ở Texas. Ông Erdogan tăng cường chỉ trích đối thủ trước thềm bầu cử tổng thống. Cảnh sát Anh ngăn chặn kế hoạch biểu tình trong lễ đăng quang vua Charles III. Gần 30.000 người ở tỉnh Alberta, Canada buộc phải sơ tán khi cháy rừng lan rộng. NASA phóng vệ tinh đầu tiên theo dõi bão lốc xoáy nhiệt đới. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình tin quốc tế phát sóng ngày 9 tháng 5. Thưa quý vị, theo CNN ngày 8 tháng 5, một đoạn video được quay vào cuối tháng 3 cho thấy những xe tăng từ thời Liên Xô đang di chuyển ở Nga. Để tiếp sức cho chiến trường Ukraine, Moscow phải rút các thiết bị quân sự cũ trong kho để sử dụng. Nhưng những chiếc xe tăng này thì khác. Theo CNN, đây là các xe tăng T-55 được Hồng quân Liên Xô đưa vào biên chế năm 1948, ngay sau khi Thế chiến thứ hai kết thúc. CNN bình luận chúng quá cũ và thường được để trong viện bảo tàng. Nhưng liệu dàn xe tăng này có hiệu quả để đối phó với cuộc phản công của Ukraine? Mời quý vị theo dõi chương trình để tìm hiểu. Đến nay, Nga chưa xác nhận việc đưa T-55 ra chiến trường. Nhưng trong những tuần gần đây, một số blogger ủng hộ chính phủ Nga chia sẻ hình ảnh cho thấy những chiếc xe tăng đó hiện diện ở nơi thuộc Ukraine mà Nga đang kiểm soát. Nhà sử học John Delaney, công tác tại Bảo tàng Chiến tranh Hoàng gia ở Dufferin, Cambridge cho biết, đây là chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực đầu tiên được Liên Xô sử dụng trong thời kỳ chiến tranh lạnh. Cho đến thời điểm đó, có 3 loại xe tăng rất đặc biệt, hạng nhẹ, hạng trung và hạng nặng, có vai trò khác nhau trên chiến trường. Từ giữa những năm 50 trở đi, họ đã cố chế tạo một xe tăng có thể làm được mọi thứ, được gọi là xe tăng chiến đấu chủ lực. Đối với Hồng quân Liên Xô, đó là T-55 và các biến thể của xe tăng này. Hơn 100.000 chiếc đã được chế tạo, trở thành xe tăng được sản xuất rộng rãi nhất thế giới. Theo CNN, do dễ sử dụng, dễ bảo trì, xe tăng vẫn đang được sử dụng ở nhiều nơi. Theo Joe Bidley, một cựu lính thủy đánh bộ Mỹ và hiện là nhà nghiên cứu tại Viện Nghiên cứu Chính sách Đối ngoại ở Mỹ, một số xe tăng như vậy có thể được sử dụng ở phía sau để bắn từ khoảng cách xa trên chiến trường. Nhà nghiên cứu bình luận nếu quân đội chuyển từ tấn công sang thế phòng thủ, xe tăng T-55 sẽ có hiệu quả. Ngoài ra, khi các lực lượng Nga chuẩn bị đối mặt với cuộc phản công của Ukraine, họ phải dựa vào đội quân nghĩa vụ. Và đối với những người lính chưa qua đào tạo bài bản, T-55 cung cấp một thứ mà xe tăng hiện đại không có, tính dễ sử dụng. Việc huấn luyện sẽ dễ dàng hơn, nhanh hơn so với xe chiến đấu hiện đại, chuyên gia Delaney nói thêm. CNN đưa tin một quan chức thân Nga ngày 8 tháng 5 thông báo thành phố Plohy do Nga kiểm soát ở vùng Zaporizhia đang bị lực lượng Ukraine tấn công. Vladimir Rogov, quan chức của chính quyền quân dân sự Zaporizhia cho biết Plohy đang ở dưới sức ép từ các làn đạn của Ukraine. Có người bị thương, cơ sở hạ tầng bị phá hủy. Ông Rogov cho biết các nhà chức trách đã sơ tán người dân khỏi các khu vực tiền tuyến. Do tình trạng pháo kích gia tăng vào các khu vực tiền tuyến của vùng Zaporizhia, chính quyền đã quyết định sơ tán người dân. Các cuộc tấn công liên tục của Ukraine là bằng chứng cho thấy quyết định này là đúng đắn, ông Rogov nói. Hơn 1.600 người, trong đó có 660 trẻ em, đã được sơ tán khỏi các thị trấn và thành phố do Nga chiếm đóng gần chiến tuyến ở Zaporizhia, theo Yevgeny Baletsky, một quan chức thân Nga cho hay. Nga kiểm soát phần lớn khu vực Zaporizhia và đây có thể là mục tiêu của Ukraine nếu nước này tiến hành cuộc phản công mùa xuân, theo CNN. Cũng liên quan đến chiến trường Ukraine, Nga gần đây đã điều máy bay ném bom Su-34 thả bom dẫn đường tấn công vào điểm triển khai của lính đánh thuê nước ngoài ở khu vực Kharkov, tuyên bố được một người phát ngôn của Bộ Quốc phòng Nga nói với Sputnik vào ngày 8 tháng 5. Đại tá Sergei Zibensky, người đứng đầu trung tâm báo chí tiểu đoàn Zapad cho biết, một oanh tạc cơ Su-34 sử dụng các mô đun lập kế hoạch và điều khiển đánh bom từ trên không đã tấn công vào khu vực căn cứ tạm thời của lính đánh thuê nước ngoài gần làng Ivanovka. Ngoài ra ở hướng Kupiansk, các lực lượng Nga đã xác định vị trí và tiêu diệt 2 nhóm trinh sát của Ukraine
đồng thời ngăn chặn 3 nỗ lực luân chuyển quân của đối phương, vị quan chức Nga nói thêm. Ông Zybisky cũng nói với Sputnik rằng Nga đã dùng đạn tuần kích Lancet phá hủy hệ thống tên lửa phòng không Osa ở gần làng Velikoy Buluk. Một khẩu lượng pháo tự hành Acacia cũng có chung số phận. Giới chức thành phố Kiev ngày 8 tháng 5 thông báo là ít nhất 5 người bị thương sau các cuộc không kích của Nga vào thủ đô Ukraine. Theo Reuters, Moscow đã tiến hành một cuộc tấn công quy mô lớn khác vào nước láng giềng trước ngày chiến thắng mùng 9 tháng 5. Vụ nổ ở quận Slomiansk của Kiev đã khiến cho 3 người bị thương, trong khi xác 2 máy bay không người lái rơi xuống quận Syevertosin, làm cho 2 người khác bị thương. Thị trưởng Kiev Vitaly Klitschko thông báo trên kênh Telegram. Đoạn video của Reuters còn cho thấy lỗ hổng lớn ở một tòa chung cư thuộc quận Sviatosin, trong khi các ban công khác cũng bị hư hại nặng nề. Một số nhân chứng nói với Reuters họ đã nghe thấy nhiều tiếng nổ lớn ở Kiev. Các quan chức địa phương chia sẻ hệ thống phòng không của thủ đô đang chiến đấu đẩy lùi các cuộc tấn công. Đêm mùng 7 tháng 5, một vụ nổ cũng được nghe thấy sau cuộc tấn công bằng tên lửa ở thành phố Odessa. Truyền thông còn đưa tin về các vụ nổ khác ở khu vực phía nam Kherson. Trong một diễn biến khác, các lực lượng Nga đã nã pháo vào 8 địa điểm ở vùng Sumy, đông bắc Ukraine vào ngày mùng 7 tháng 5. Chính quyền quân sự khu vực cho biết trong một bài đăng trên Facebook. Ở diễn biến khác, theo Bộ Ngoại giao Nga, Ukraine đã xác nhận rằng Mỹ là nhà tài trợ cho chủ nghĩa cực đoan. Tuyên bố được người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova đưa ra trên kênh Telegram vào ngày 7 tháng 5 theo TASS. Bà Maria Zakharova đưa ra bình luận trên khi lưu ý phát biểu của Giám đốc tình báo Ukraine Kirill Budanov trong một cuộc phỏng vấn với Yahoo News. Ông Budanov trả lời câu hỏi về khả năng chính quyền Kiev có liên quan đến vụ tấn công bà Daria Chukina hay không. Bà là con gái triết gia Alexander Dugin, có quan hệ thân cận với Tổng thống Vladimir Putin. Bà thiệt mạng trong một vụ tấn công vào hồi tháng 8 năm ngoái. Theo TASS, ông Kirill Budanov khẳng định Ukraine đã và đang tiêu diệt người Nga ở bất kỳ nơi nào trên thế giới cho đến khi nước này giành chiến thắng hoàn toàn. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga bình luận đây là một đòn giáng trực tiếp vào Nhà Trắng. Kiev tuyên bố rằng Washington đang tài trợ cho chủ nghĩa cực đoan. TASS trích lời bà Zakharova tuyên bố. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, theo Reuters và Sputnik, Ngoại trưởng Trung Quốc Tần Cương ngày 8 tháng 5 tuyên bố việc ổn định quan hệ Mỹ-Trung nên là ưu tiên hàng đầu sau khi Washington phá vỡ động lực tích cực đạt được trong cuộc gặp giữa lãnh đạo hai nước ở Bali, Indonesia. Trong cuộc gặp với đại sứ Mỹ tại Bắc Kinh, ông Nicholas Burns, Ngoại trưởng Trung Quốc đặc biệt nhấn mạnh Mỹ cần sửa chữa cách xử lý vấn đề Đài Loan và tiếp tục tuân theo chính sách một Trung Quốc. Mối quan hệ giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới đã xuống mức thấp kỷ lục vào năm ngoái, khi Chủ tịch Hạ viện Mỹ lúc đó là bà Nancy Pelosi đã có chuyến thăm chính thức tới Đài Loan. Trung Quốc nóng mặt, cắt đứt các kênh liên lạc chính thức với Mỹ, kể cả kênh liên lạc giữa quân đội hai nước. Căng thẳng có vẻ dịu bớt vào tháng 11 năm 2022, khi nhà lãnh đạo Mỹ-Trung là Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình gặp nhau tại hội nghị thượng đỉnh G20 ở Indonesia. Hai bên đã cam kết sẽ đối thoại thường xuyên hơn. Tuy nhiên, một loạt lời nói và hành động sai lầm của Mỹ sau đó đã làm suy yếu động lực tích cực trong quan hệ Mỹ-Trung mà hai bên rất khó khăn để đạt được. Ngoại trưởng Tần Cương nói với đại sứ Nicholas Burns, chương trình nghị sự đối thoại hợp tác mà hai bên đã thống nhất bị phá vỡ. Mối quan hệ song phương lại rơi vào thời kỳ băng giá, nhà ngoại giao Trung Quốc nói thêm. Theo Reuters, ông Tần Cương nhấn mạnh ưu tiên hàng đầu là việc ổn định quan hệ Mỹ-Trung, ngăn chặn bất kỳ sự cố nào trong quan hệ này. Căng thẳng hai nước lại bùng lên vào tháng 2 năm nay khi một khinh khí cầu Trung Quốc bất ngờ xuất hiện trên không phận Mỹ, khiến Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hủy chuyến thăm tới Bắc Kinh. Tuy nhiên, nhà ngoại giao Mỹ hồi tuần trước đã tỏ ra hy vọng về một chuyến công du tới Trung Quốc. Ông nhấn mạnh, điều quan trọng là hai nước phải tái thiết lập lại các đường dây liên lạc ở các cấp, theo Washington Post. Cũng trong tuần trước, đặc phái viên về khí hậu Mỹ John Kerry thông báo đã nhận được lời mời từ Trung Quốc cho chuyến thăm trong thời gian tới, nhằm thảo luận về khủng hoảng khí hậu toàn cầu. Động thái thắp lên hy vọng hàn gắn mối quan hệ giữa hai cường quốc kinh tế lớn nhất thế giới. Theo Reuters, Đài Loan vẫn là vấn đề gai góc nhất trong quan hệ Mỹ-Trung. Tháng trước, Trung Quốc đã tổ chức tập trận xung quanh hòn đảo sau khi nhà lãnh đạo Thái Anh Văn gặp gỡ Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy ở Los Angeles. Bắc Kinh luôn coi Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất và sẵn sàng sử dụng vũ lực nếu cần thiết. Dù công nhận chính sách một Trung Quốc, nhưng Mỹ vẫn tiếp tục cung cấp vũ khí cho Đài Loan, giúp hòn đảo tăng cường khả năng tự vệ. Là một phần của ngân sách năm 2023, Quốc hội Mỹ đã cho phép viện trợ vũ khí trị giá tới 1 tỷ đô la cho Đài Loan.
Thưa quý vị, hội nghị thượng đỉnh Trung Quốc Trung Á sắp diễn ra. Theo người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh ngày 8 tháng 5 thông báo, sự kiện sẽ được tổ chức ở thành phố Tây An của Trung Quốc từ ngày 18 đến ngày 19 tháng 5, TASS đưa tin. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ chủ trì diễn đàn, người phát ngôn cho biết thêm. Các nhà lãnh đạo của Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan và Uzbekistan cũng sẽ tham gia hội nghị thượng đỉnh. Theo một tuyên bố khác đăng trên trang web của Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Tổng thống của các quốc gia nêu trên, ngoại trừ Turkmenistan, cũng sẽ có chuyến thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 5. Liên quan tới việc Đại sứ quán Hàn Quốc tại Bắc Kinh gửi thư khiếu nại một số cơ quan truyền thông đăng tin xuyên tạc về Tổng thống Yoon, ngày 8 tháng 5, Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận của Trung Quốc đã đăng bài xã luận chỉ trích Seoul có hành động thiếu suy nghĩ, đẩy quan hệ hai nước vào vòng xoáy căng thẳng mới. Trong bài xã luận, Thời báo Hoàn Cầu cáo buộc Seoul can thiệp thô bạo vào tính tự do và độc lập của truyền thông Trung Quốc. Mặt khác, dường như ám chỉ chuyến thăm của Thủ tướng Nhật đến Hàn Quốc trong bối cảnh Seoul và Tokyo xích lại gần nhau. Nhật báo cũng khẳng định các nỗ lực ngoại giao gần đây của bộ ba Mỹ, Nhật, Hàn sẽ đẩy Đông Bắc Á vào cuộc khủng hoảng không hồi kết. Được biết, cuối tuần trước, Đại sứ Hàn Quốc tại Trung Quốc đã gửi thư khiếu nại đến một số tòa soạn báo của nước sở tại nhằm phản đối những bài đăng mà Seoul cho là không chính xác về Tổng thống Yoon Suk Yeol. Trong thư, phía đại sứ quán nhấn mạnh các bài báo này đã sử dụng những từ ngữ không phù hợp để bôi nhọ không chỉ là nhà lãnh đạo mà còn cả chính sách đối ngoại của Hàn Quốc. Đây được xem là một trong những lần hiếm hoi mà một cơ quan đại diện ngoại giao nước ngoài đóng tại Trung Quốc công khai chỉ trích cơ quan truyền thông của nước sở tại. Phía đại sứ quán Hàn Quốc tạm thời chưa trả lời bất cứ bình luận nào liên quan. Cuối tuần trước, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã có chuyến thăm chính thức đầu tiên đến Seoul từ khi nhậm chức. Đây cũng là chuyến công du đầu tiên của một nhà lãnh đạo Nhật Bản đến Hàn Quốc sau 12 năm. Và là một dấu hiệu cho thấy quan hệ song phương của hai cường quốc châu Á đang chuyển biến tích cực sau thời gian dài căng thẳng do các vấn đề lịch sử. Ở diễn biến khác đáng chú ý, Mỹ sẽ tiến hành cuộc diễn tập quân sự với sự tham gia của tàu sân bay Ronald Reagan đang đồn trú tại căn cứ hải quân Yokosuka gần đảo Iwo Jima của Nhật Bản. Thông tin trên được Bộ Quốc phòng Nhật Bản thông báo vào hôm 8 tháng 5. Theo TASS, trọng tâm của cuộc diễn tập là nội dung thực hành cất và hạ cánh máy bay trên bong hàng không mẫu hạm. Cuộc huấn luyện diễn ra từ ngày 9 đến 19 tháng 5 với sự tham gia của tiêm kích FA-18E Super Hornet và máy bay cảnh báo sớm Grumman E-2 Hawkeye. Bộ Quốc phòng Nhật Bản lưu ý địa điểm diễn tập có thể thay đổi tùy theo điều kiện thời tiết. Tokyo đồng thời nhấn mạnh cuộc huấn luyện lần này cực kỳ quan trọng đối với nỗ lực củng cố khả năng phản ứng và răn đe của Washington trong khu vực dựa trên hiệp ước Mỹ-Nhật về hợp tác và an ninh chung. Được biết, đảo Iwo Jima từng là nơi xảy ra trận chiến khốc liệt nhất giữa Mỹ và Nhật Bản trong Thế chiến thứ hai. Cuộc giao tranh ở Iwo Jima bắt đầu vào ngày 16 tháng 2 năm 1945, kết thúc vào ngày 26 tháng 3 năm 1945. Lực lượng Nhật Bản khi đó do tướng Kuribayashi chỉ huy đã đẩy lùi các cuộc tấn công của thủy quân lục chiến Mỹ trong gần 1 tháng rưỡi. Nhật Bản khi đó đã biến hòn đảo thành một pháo đài bất khả xâm phạm với hệ thống chiến hào và đường hầm quy mô lớn. Tuy nhiên, hệ thống phòng thủ của Nhật đã sụp đổ trước các đòn tập kích không thủy bộ của Mỹ và lực lượng bảo vệ đảo Iwo Jima đã đầu hàng vào ngày 26 tháng 3 năm 1945. Liên quan đến nỗ lực tan băng quan hệ giữa Hàn Quốc và Nhật Bản, hôm 8 tháng 5, hãng tin Kyodo cho biết là Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã bày tỏ mong muốn tăng cường hợp tác và mở ra một chương mới trong quan hệ song phương với Hàn Quốc. Thông điệp trên được ông Kishida đưa ra khi có chuyến thăm thủ đô Seoul và hội đàm với lãnh đạo nước chủ nhà Yoon Suk Yeol. Sau cuộc gặp với các nhà lãnh đạo doanh nghiệp Hàn Quốc, ông Kishida đã chia sẻ với các phóng viên rằng Tokyo sẵn sàng thúc đẩy giao lưu hữu nghị giữa người dân hai nước để tăng cường trao đổi và sự hiểu biết lẫn nhau. Nhà lãnh đạo cũng đã hội đàm với một nhóm các nhà lập pháp Hàn Quốc nhằm thúc đẩy quan hệ hữu nghị cấp chính phủ giữa Seoul và Tokyo. Người đứng đầu Nhật Bản cũng đánh giá cao vai trò cầu nối của các chính trị gia nói trên trong nỗ lực kết nối các quốc gia châu Á với nhau. Được biết, chuyến thăm vừa qua của ông Kishida là chuyến công du đầu tiên tới Hàn Quốc của một thủ tướng Nhật Bản sau 12 năm và là một phần trong quá trình nối lại các hoạt động ngoại giao qua lại giữa lãnh đạo hai nước nhằm phá băng căng thẳng. Dưới thời Tổng thống tiền nhiệm Moon Jae-in, quan hệ Nhật Bản-Hàn Quốc đã xuống đến mức thấp nhất do các vấn đề về lịch sử, chủ yếu là việc bồi thường cho các lao động bị cưỡng bức trong Thế chiến thứ hai. Tuy nhiên, sang thời Tổng thống Yoon, quan hệ hai nước đã trở mình đáng kể khi cả hai đạt được một số tiến bộ đáng kể nhằm tháo gỡ mối bất đồng này. Trong cuộc hội đàm hôm 7 tháng 5 tại thủ đô Seoul, ông Kishida và ông Yoon nhất trí hai quốc gia sẽ chung tay giải quyết các mối đe dọa an ninh ngày càng tăng ở Đông Á, nhất là sau một loạt vụ phóng tên lửa của Triều Tiên và việc Bình Nhưỡng phát triển vũ khí hạt nhân. Các nhà quan sát nhận định chuyến thăm lần này của ông Kishida không những nhằm mục đích cải thiện quan hệ Tokyo-Seoul mà còn đạt được một tiến bộ ngoại giao trước khi Nhật
khởi động hội nghị thượng đỉnh G7 tại Hiroshima vào tuần tới. Ông Yoon cũng được G7 mời đến tham dự với tư cách khách mời. Trước chuyến thăm Seoul một tuần, Thủ tướng Nhật Bản cũng đã có chuyến công du 4 nước châu Phi để củng cố quan hệ Nam bán cầu, một thuật ngữ chỉ chung các quốc gia đang phát triển ở khu vực châu Á, châu Phi và châu Mỹ Latin trước thềm hội nghị G7. Khi được các phóng viên hỏi về những gì đã trao đổi trong bữa tiệc tối hôm 7 tháng 4 với Tổng thống Yoon, ông Kishida chỉ tiết lộ đôi bên đã có những trao đổi ý nghĩa về nhiều chủ đề khác nhau mà ông tin rằng có thể tạo lòng tin giữa hai nước. Thưa quý vị, trong cuộc họp với lãnh đạo các doanh nghiệp Hàn Quốc, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã hy vọng là các cộng đồng doanh nghiệp này sẽ dẫn đầu thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước trở nên chặt chẽ hơn. Kyoa Heron hôm 8 tháng 5 cho biết. Các nguồn thạo tin cho biết trong cuộc gặp với lãnh đạo các doanh nghiệp Hàn Quốc, Thủ tướng Nhật Bản Kishida bày tỏ hy vọng các doanh nghiệp sẽ chủ động thúc đẩy hợp tác song phương. Đáp lại, các nhà lãnh đạo doanh nghiệp Hàn Quốc tái khẳng định cam kết khôi phục quan hệ hợp tác hai chiều trong chuỗi cung ứng toàn cầu, đồng thời đề nghị Tokyo hỗ trợ tích cực cho hoạt động trao đổi kinh doanh giữa hai nước. Chủ tịch tập đoàn SK Chae-taewoon, lãnh đạo phòng thương mại và công nghiệp Hàn Quốc nói với báo giới, chúng tôi đã đồng thuận rằng mỗi cá nhân và tập thể nên có ý thức đi đầu trong nỗ lực thúc đẩy hợp tác kinh tế với Nhật Bản trong tương lai. Ông Chae-taewoon nói, được biết cuộc họp vừa qua cũng có sự tham dự của Liên đoàn Công nghiệp, Hiệp hội Thương mại Quốc tế, Liên đoàn Doanh nghiệp vừa và nhỏ, Liên đoàn Doanh nghiệp và Liên đoàn Doanh nghiệp thị trường trung bình của Hàn Quốc. Ông Kim Yoon, chủ tịch của tập đoàn Samyang, đồng thời là lãnh đạo Hiệp hội Kinh tế Hàn Quốc-Nhật Bản cũng tham gia phiên họp. Các nguồn thạo tin cho biết trong cuộc trao đổi vừa qua, các bên đã thảo luận sâu rộng về vấn đề chuỗi cung ứng toàn cầu trong lĩnh vực năng lượng và khoáng sản quan trọng. Sau hội nghị thượng đỉnh diễn ra vào hôm 8 tháng 5, Tổng thống Yoon và Thủ tướng Kishida cho biết hai nước đã đồng ý tăng cường chuỗi cung ứng chất bán dẫn thông qua sự phối hợp chặt chẽ hơn giữa các nhà sản xuất chất bán dẫn Hàn Quốc và các nhà sản xuất thiết bị và linh kiện Nhật Bản. Hôm 8 tháng 5, hãng tin Yonhap Hàn Quốc cho biết là Seoul sẽ tranh thủ tận dụng những kết quả tốt đẹp trong chuyến thăm Hoa Kỳ vừa qua của Tổng thống Yoon suk yeol để thành lập một liên minh trong ngành công nghiệp bán dẫn. Thông tin trên được Bộ trưởng Tài chính Hàn Quốc Cho Kyung Ho chia sẻ với báo giới trong một cuộc họp cùng ngày. Theo đó, Seoul và Washington đã đồng ý hợp tác trong lĩnh vực nghiên cứu và phát triển chất bán dẫn thế hệ kế tiếp, cũng như đảm bảo chuỗi cung ứng nguyên liệu thành phẩm toàn cầu. Chuyến thăm gần đây của Tổng thống Yoon đã tạo cơ hội cho việc thiết lập một liên minh văn hóa, công nghệ tiên tiến giữa Hàn Quốc và Hoa Kỳ, ông Cho cho biết. Theo ông, chính phủ Seoul sẽ nỗ lực hết sức để hiện thực hóa mục tiêu trên, với việc tập trung vào 3 lĩnh vực chính của ngành công nghiệp bán dẫn, vật liệu, bộ phận, thiết bị để cho ra đời chip thế hệ tiếp theo. Bên cạnh đó, Seoul cũng sẽ tìm kiếm các dự án nghiên cứu công nghiệp chung giữa hai nước, tạo điều kiện cho việc hợp tác giữa chính phủ và tư nhân nhằm xây dựng liên minh bán dẫn hàng đầu thế giới. Thưa quý vị, nói về vụ kiện cựu Tổng thống Donald Trump liên quan đến nhà văn George Carlin, hãng tin Sputnik vào hôm 8 tháng 5 cho hay, ông Trump sẽ không đến để tham dự phiên tòa với tư cách nhân chứng. Theo Sputnik Global, thẩm phán phiên tòa Lewis Kaplan đã yêu cầu đội ngũ pháp lý của ông Trump nộp đơn yêu cầu cung cấp lời khai trước ngày 7 tháng 5. Tuy nhiên, nhóm pháp lý của ông Trump không đáp ứng được thời hạn này, do đó vị cựu Tổng thống sẽ không thể tham dự phiên tòa với tư cách nhân chứng. Liên quan đến vụ kiện, nhà văn Carroll cáo buộc cựu Tổng thống Trump có lạm dụng cô tại một cửa hàng bách hóa ở New York vào những năm 1990. Ngoài ra, ông Trump còn phỉ báng cô khi ông tố cáo nhà văn Carroll tường trình sai sự thật và đảm bảo rằng hai người chưa bao giờ gặp gỡ. Nhà văn chỉ tấn công pháp lý ông chỉ với mục đích quảng cáo cho tác phẩm mới. Được biết, ông Trump từng yêu cầu đình chỉ thủ tục tố tụng vụ kiện vào tháng 12 năm 2020. Tuy nhiên, vào tháng 9 năm 2021, một thẩm phán bang New York đã từ chối đình chỉ vụ kiện chống lại ông. Sau đó, các phiên điều trần về vụ kiện của nhà văn Carroll chống lại ông Trump bắt đầu vào cuối tháng 4, trong bối cảnh nhà tỷ phú đang vận động tranh cử nhiệm kỳ tổng thống vào năm 2024. Tại phiên tòa ngày 7 tháng 5, nhóm pháp lý của nhà văn Carroll đã cho gọi một số nhân chứng bao gồm một người bạn thân của nhà văn, người đã thúc giục Carroll nên gặp cảnh sát sau khi biết về vụ việc. Phiên tòa cũng có lời khai của một phụ nữ khác cho biết là ông Trump đã lạm dụng cô ấy trên máy bay vào những năm 1970. Mặc dù trước đó nhà tỷ phú gợi ý sẽ tham dự phiên tòa, nhưng với việc ông không làm chứng, tòa án có thể nêu ra phán quyết cuối cùng trong ngày 8 tháng 5. Thưa quý vị, theo tổ chức phi chính phủ Gun Violence Archive, các vụ tấn công bằng súng hàng loạt đã trở nên phổ biến ở Mỹ với ít nhất là 199 vụ chỉ riêng trong năm 2023. Đây là một con số kỷ lục trong 7 năm qua, sau nhiều vụ gây chấn động xứ cờ hoa. Tổng thống Joe Biden một lần nữa kêu gọi Quốc hội Mỹ thông qua dự luật kiểm soát súng, Reuters đưa tin.
Chủ nhân Nhà Trắng đã lặp lại lời kêu gọi Quốc hội Mỹ thông qua lệnh cấm vũ khí tấn công và băng đạn công suất lớn, cũng như ban hành kiểm tra lý lịch người mua và chấm dứt quyền miễn trừ đối với các nhà sản xuất súng. Dù các cuộc thăm dò cho thấy đa số người Mỹ ủng hộ việc kiểm tra lý lịch người mua, nhưng theo Reuters, có rất ít khả năng cả Thượng viện và Hạ viện sẽ thông qua các luật trên. Vụ tấn công súng gần đây nhất ở Mỹ diễn ra ở trung tâm thương mại ở Texas chiều 6 tháng 5, khiến cho 9 người thiệt mạng. Tổng thống Biden cho biết nghi phạm bị bắn hạ đã mặc đồ chiến thuật và được trang bị vũ khí tấn công kiểu AR-15. Cho đến sáng 7 tháng 5, giới chức Mỹ vẫn chưa tiết lộ chi tiết về danh tính nghi phạm hoặc động cơ của vụ tấn công. Thảm kịch xảy ra chỉ hơn một tuần sau vụ tấn công khác ở thị trấn Cleveland, Texas, và một lần nữa làm sôi sục các cuộc tranh luận về kiểm soát súng đạn ở Mỹ. Cũng tại Mỹ, một chiếc SUV đã bất ngờ lao vào đám đông ở thành phố Brownsville, bang Texas, khiến cho ít nhất là 7 người đi bộ thiệt mạng, một số người khác bị thương. Tài xế đang bị bắt giữ. Theo cảnh sát Brownsville, nam tài xế có thể bị buộc tội lái xe liều lĩnh và có thể phải đối mặt với các cáo buộc khác. Được biết, các nạn nhân đang đợi ở một trạm xe buýt ở gần trung tâm Ochanam, nơi tạm trú của nhiều người di cư. Một số người di cư cũng nằm trong số những nạn nhân thiệt mạng. Thẩm phán Cameron nói với tờ New York Times rằng hiện vẫn chưa rõ người lái xe đã cố ý lao vào nhóm người đi bộ hay mất kiểm soát khi lái xe. Thành phố Brownsville giáp với biên giới Mexico là một trong những nơi đón dòng người di cư đổ về khi hạn chế theo tiêu đề 42 kết thúc trong tuần này. Chỉ còn vài ngày nữa là cuộc bầu cử tổng thống sẽ diễn ra ở Thổ Nhĩ Kỳ. Trong cuộc meeting tranh cử ở Istanbul vào hôm 7 tháng 5, Tổng thống đương nhiệm Tayyip Erdogan lên tiếng chỉ trích đối thủ khi ông cũng đối mặt với nhiều thách thức cam go. Ông Erdogan cáo buộc liên minh đối lập là ủng hộ LGBT và cáo buộc họ đứng về phía những thành phần cực đoan, theo Reuters. Với 2 thập kỷ kinh nghiệm làm thủ tướng và tổng thống, ông Erdogan đã dốc hết sức lực trên con đường tranh cử nhằm vượt qua thách thức chính trị khi cuộc đụng độ với ứng cử viên tiềm năng Kemal Kılıçdaroğlu đang đến rất gần. Ngoài cuộc đối đầu gian nan ở phía trước, ông Erdogan còn đối mặt với rất nhiều khó khăn trước thềm cuộc bầu cử. Nhà lãnh đạo được cho là chịu trách nhiệm cho cuộc khủng hoảng kinh tế, phản ứng chậm trễ đối với trận động đất kinh hoàng vào tháng 2 và việc thực thi lỏng lẻo các quy tắc xây dựng. Theo NHK, nhiều cuộc thăm dò đã đưa ra các ý kiến trái chiều về việc ông Erdogan hay ông Kılıçdaroğlu đang dẫn trước trong cuộc đua. Được biết, theo quy định của Thổ Nhĩ Kỳ, nếu không có ứng cử viên tổng thống nào giành được đa số phiếu, một cuộc bầu cử vòng 2 sẽ được tổ chức giữa 2 ứng cử viên hàng đầu vào ngày 28 tháng 5. Thưa quý vị, cảnh sát Anh đã ngăn chặn một cuộc biểu tình được lên kế hoạch trong lễ đăng quang của vua Charles đệ Tam. Lãnh đạo nhóm chống chế độ dân chủ của Anh lên tiếng chỉ trích lực lượng cảnh sát sau vụ việc. Reuters ngày 8 tháng 5 cho hay cảnh sát Hoàng gia Anh thông báo đã hành động sau khi nhận thông tin những người biểu tình quyết tâm làm gián đoạn lễ đăng quang. Tuy nhiên, lãnh đạo nhóm chống chế độ quân chủ của Anh, ông Graham Smith, lên tiếng phủ nhận và cho biết từ trước đến nay, các cuộc biểu tình của nhóm luôn được thực hiện một cách ôn hòa. Ông Smith cáo buộc không chỉ vì chúng tôi bị tấn công mà việc bị bắt giữ vô lý khiến sự việc này trở thành câu chuyện tiêu điểm sau lễ đăng quang, khi hành động của cảnh sát là sự sỉ nhục đối với chế độ dân chủ. Được biết, khi hàng ngàn người ủng hộ hoàng gia tập trung tại London để tham dự sự kiện lễ đăng quang hôm 6 tháng 5, lực lượng chức năng đã bắt giữ ông Smith và 51 người khác với thông báo cần phải ngăn chặn những hành vi quá khích vượt quá quyền biểu tình. Cảnh sát cho biết các thành viên của nhóm được thả vào tối 6 tháng 5 sau gần 16 giờ bị giam giữ. Thưa quý vị, hàng trăm người phụ nữ Hungary đã xuống đường ở thủ đô Budapest trong trang phục màu trắng và mang theo hoa để phản đối với cảnh sát xịt hơi cay và các thanh thiếu niên trong cuộc biểu tình gần đây của sinh viên. Reuters cho hay số người tham gia cuộc biểu tình ở thủ đô Budapest hôm 7 tháng 5 lên đến hàng nghìn người với mục đích lên án hành động vũ lực của cảnh sát đối với các thanh thiếu niên. Bà Katalin Tole, lãnh đạo phong trào giáo viên Tanichanik cho biết, cơ quan công quyền đã lạm dụng quyền lực để tấn công con cái chúng tôi. Đây là hành động không thể chấp nhận và không thể dung thứ. Trong khi đó, người biểu tình Jessica Kovacs nói với Reuters, tôi cực lực lên án hành vi tàn bạo của cảnh sát vì những đứa trẻ không có ý định tấn công. Liên quan đến cuộc biểu tình của sinh viên, cảnh sát Hungary đã bắn hơi cay vào các thanh thiếu niên và bắt giữ 5 người tại một cuộc biểu tình bên ngoài văn phòng Thủ tướng Viktor Orbán vào ngày 3 tháng 5, nhằm mục đích phản đối luật điều chỉnh với những quy định mới loại bỏ tư cách công chức của giáo viên. Sau vụ việc, cảnh sát thông báo phải bắn hơi cay khi một nhóm người tham gia biểu tình phá vỡ các chướng ngại vật xung quanh tại một công trường xây dựng gần văn phòng Thủ tướng và ném những mảnh vỡ vào cảnh sát. Trước khi cuộc biểu tình của các sinh viên xảy ra,
Trong ngày 3 tháng 5, một cuộc biểu tình khác đã được tổ chức ở thủ đô Budapest để phản đối luật điều chỉnh và yêu cầu điều kiện làm việc tốt hơn cho giáo viên với sự tham gia của hàng nghìn người. Reuters cho hay trong năm qua, một loạt các cuộc biểu tình đã được tổ chức tại Hungary để yêu cầu điều kiện làm việc tốt hơn cho giáo viên. Theo khảo sát, gần 5.000 giáo viên tại Hungary cho biết là sẽ bỏ nghề nếu luật điều chỉnh có hiệu lực. Được biết, theo quy định mới của luật điều chỉnh, từ ngày 1 tháng 6, thời gian làm việc tối đa hàng ngày của giáo viên tại Hungary sẽ tăng từ 8 lên 12 giờ. Thời gian làm việc hàng tuần cũng tăng từ 40 lên 48 giờ. Ngoài ra, thời gian lao động phụ trội sẽ tăng từ 30 lên 80 giờ mỗi năm. Chuyển sang một số tin tức đáng quan tâm khác. Đến chiều 7 tháng 5 đã có hơn 29.000 người ở tỉnh Alberta, Canada buộc phải sơ tán khi 108 đám cháy rừng bùng phát ở khắp địa phương. Đáng chú ý là 31 vụ được cho là nằm ngoài tầm kiểm soát. Tổng diện tích của tỉnh Alberta bị thiêu cháy đã vượt 375.000 ha. Giám đốc cơ quan thông tin tại Alberta, Christy Tucker nói với báo giới, rất may là hiện chưa có người dân hoặc nhân viên cứu hỏa nào bị thương. Bà Tucker nói thêm, trước đó chính quyền địa phương đã ban bố tình trạng khẩn cấp khi cháy rừng lan rộng. Theo đạo luật quản lý khẩn cấp, việc ban bố tình trạng khẩn cấp trao cho chính quyền địa phương nhiều quyền hạn hơn nhằm ứng phó với các tình huống cực đoan. Khi tỉnh Alberta ban bố, địa phương có thể tiếp cận quỹ khẩn cấp, huy động nguồn hỗ trợ bổ sung và hợp tác với các thành phố tổ chức để hỗ trợ người dân. Hàng trăm người di cư, chủ yếu là người Venezuela, đã bị mắc kẹt ở biên giới của Chile sau khi bị từ chối nhập cảnh vào Peru. Vụ việc làm dấy lên căng thẳng ngoại giao khi quốc gia Nam Mỹ đã cử cảnh sát và binh sĩ tới biên giới để chặn người di cư. Chính phủ Chile ngày 7 tháng 5 thông báo 115 người di cư Venezuela bị mắc kẹt đã được hồi hương trên một chuyến bay nhân đạo. Trong một tuyên bố đưa ra vào ngày 7 tháng 5, Bộ Ngoại giao Chile thông báo chuyến bay là kết quả của những nỗ lực ngoại giao với chính phủ Venezuela và kế hoạch trở về Tổ quốc. Các nỗ lực ngoại giao sẽ tiếp tục với mục tiêu thiết lập các chuyến bay trong tương lai từ các vùng khác nhau của Chile. Chỉ bằng các hình thức hợp tác, chúng ta mới có thể giải quyết cuộc khủng hoảng di nhập cư đang nhức nhối này, tuyên bố của Bộ Ngoại giao Chile cho hay. Theo một số người di cư, họ phải ngủ 12 ngày trong sa mạc với điều kiện thời tiết thay đổi khắc nghiệt. Những đứa trẻ không được cung cấp đủ dưỡng chất nên gầy còm, bệnh tật, ốm yếu. Các bà mẹ có con là người nước ngoài không thể nhận được bất kỳ sự giúp đỡ nào, họ bị bỏ rơi. Chỉ vì con của họ là người Ecuador, Peru, họ không thể lên chuyến bay, thật kinh khủng. Yuri Gin, một nhà tạo mẫu 38 tuổi, nói với Reuters. Chương trình Lương thực Thế giới WFP sẽ tạm dừng viện trợ lương thực cho hơn 200.000 người Palestine kể từ tháng tới do ngân sách bị thiếu hụt trầm trọng. Thông tin này được một quan chức cấp cao phụ trách các vùng lãnh thổ Palestine cho biết vào hôm Chủ nhật 7 tháng 5. Nói với Reuters qua điện thoại từ Jerusalem, ông Chamer Abdeljaber, giám đốc quốc gia của WFP, cho biết là do thiếu hụt kinh phí trầm trọng, WFP buộc phải đưa ra những lựa chọn khó khăn để kéo dài nguồn lực hạn chế. Từ tháng 6 trở đi, WFP sẽ phải bắt đầu tạm dừng hỗ trợ cho hơn 200.000 người, chiếm 60% tổng số người được hỗ trợ ở thời điểm hiện tại. Bị ảnh hưởng nhiều nhất là các gia đình ở Dải Gaza và ở bờ Tây, trong đó Dải Gaza là nơi có tình trạng mất an ninh lương thực và nạn nghèo đói ở mức cao nhất. Chương trình này cung cấp cho những người Palestine nghèo khó phiếu mua hàng theo tháng với giá trị là 10,3 đô la một người và giỏ thực phẩm. Cả hai chương trình này đều sẽ bị ảnh hưởng. Theo hồ sơ ghi nhận của Palestine và Liên Hợp Quốc, thì kể từ năm 2007, Gaza được đặt dưới sự quản lý của nhóm Hồi giáo Hamas. Đây là nơi sinh sống của 2,3 triệu người, trong đó 45% thất nghiệp, 80% phải phụ thuộc vào viện trợ quốc tế. Viện dẫn những lo ngại về an ninh đối với nhóm Hamas, Israel cùng với Ai Cập đã phong tỏa vùng đất này bằng cách hạn chế việc đi lại của người dân và sự lưu chuyển hàng hóa trong nhiều năm. Ông Abdeljaber cho biết là chương trình sẽ tiếp tục viện trợ cho 140.000 người dân ở Gaza và bờ Tây. Ông cũng cho biết thêm, quyết định đình chỉ được đưa ra để cứu vãn những người nghèo nhất trong số những người không đủ tiền mua thực phẩm. Ông cho biết trừ khi được tài trợ, WFP sẽ buộc phải tạm dừng hoàn toàn hỗ trợ lương thực và tiền mặt trước tháng 8. Hàng chục người dân Palestine đã tụ tập phản đối quyết định này ngay bên ngoài văn phòng của WFP ở Gaza. Ông Farad Amasi, cha hai đứa con, nhận được phiếu mua hàng trị giá 41,2 đô la mỗi tháng. Ông cho biết, phiếu mua hàng chính là cuộc sống của chúng tôi. Thông báo của họ chẳng khác nào án tử vì chúng tôi không có nguồn thu nhập nào khác. Tại Jabalia, phía bắc Dải Gaza, cô Jamalat Entabur nhận được phiếu mua hàng trị giá 164,8 đô la mỗi tháng cho cả gia đình. Cô cho biết cả nhà cô sẽ chết đói vì chồng cô bị ốm và đang thất nghiệp. Ngày 8 tháng 5, NASA đã phối hợp với công ty Rocket Lab
phóng thành công vệ tinh đầu tiên theo dõi lốc xoáy. Vụ phóng đã nhiều lần bị hoãn lại do điều kiện thời tiết không thuận lợi. Tên lửa đã được phóng từ Mohill, New Zealand. Đây là vệ tinh đầu tiên được phóng trong chùm 4 vệ tinh quỹ đạo thấp, dùng để đo sự hình thành và tiến triển của các cơn bão và lốc xoáy nhiệt đới. Khoảng 33 phút sau khi cất cánh, tên lửa đã triển khai vệ tinh TROPICS của quỹ đạo thấp trái đất, cách trái đất khoảng 550 km. Trong thời gian tới, Drokelat sẽ tiến hành một vụ phóng thêm 2 vệ tinh nữa, dù ngày phóng vẫn chưa được công bố. Các khóa học thư pháp tiếng Ả Rập giảng dạy về nghệ thuật viết chữ và giúp cải thiện chữ viết tay trong thời đại kỹ thuật số. Các khóa học này đã thu hút các học sinh, sinh viên và những người yêu thích bộ môn này tại thành phố Basra, phía nam Iraq. Tại sao chúng ta học? Để khẳng định bản sắc, di sản văn hóa và nghệ thuật của chúng ta, chuyên gia thư pháp tiếng Ả Rập, ông Khouray Al-Atawi, đã cho biết như thế khi ông đang ngồi giữa một nhóm học viên tham gia khóa học của mình. Hơn một năm nay, ông Atawi đã mở các lớp học miễn phí cho những ai muốn học các kiểu thư pháp khác nhau hoặc chỉ để cải thiện chữ viết tay của họ trong thời đại kỹ thuật số. Ông Atawi nói, thật không may, trong xã hội của chúng ta, chữ viết tay rất kém. Ông cho biết điều này cũng ảnh hưởng đến điểm số của học sinh ở trường. Một trong những người tham gia khóa học, anh Auda Nahir cho biết, anh bắt đầu thực hành với chữ thư pháp Ruqaq, mà theo anh, loại thư pháp này phù hợp với người mới bắt đầu. Anh nói, các cách viết khác khó nên học phải mất nhiều thời gian hơn. Theo thông tin được đăng tải trên trang web của UNESCO, thì vào năm 2021, tổ chức này đã bổ sung thư pháp tiếng Ả Rập, một truyền thống quan trọng trong thế giới Ả Rập và Hồi giáo, và danh sách di sản văn hóa phi vật thể của thế giới. Cũng theo thông tin từ trang web này, thư pháp Ả Rập là nghệ thuật viết tay chữ Ả Rập, một cách uyển chuyển để biểu đạt sự hài hòa, thanh thoát và tính thẩm mỹ. Sự uyển chuyển của chữ viết Ả Rập mang lại khả năng thay đổi vô tận, ngay cả trong một từ đơn lẻ. Lý do là vì các chữ cái trong tiếng Ả Rập có thể được kéo dài và biến đổi theo nhiều cách để tạo ra các hình dáng khác nhau. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.